Xin chào các bạn, welcome to our channel. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một chủ đề cực kỳ thú vị và phức tạp, top 10 quốc gia hùng mạnh nhất thế giới. Việc xếp hạng sức mạnh các quốc gia mang tính chủ quan và phụ thuộc vào tiêu chí bạn đặt ra. Chúng ta sẽ xem xét sức mạnh quân sự, ảnh hưởng kinh tế, tầm ảnh hưởng chính trị và cả tác động văn hóa. Sức mạnh mềm mà khó định nghĩa, nhưng bạn sẽ nhận ra ngay khi thấy. Vậy nên, hãy cùng bắt đầu hành trình vòng quanh thế giới, khám phá những quốc gia định hình cực diện thế giới nhé. Được rồi, hãy bắt đầu với chú vời, hay đúng hơn là chú đại bàng đầu trang trong phòng Hoa Kỳ. Trong nhiều thập kỷ, Hoa Kỳ đã giữ danh hiệu siêu cường duy nhất của thế giới, và không khó để hiểu tại sao. Chúng ta đang nói về nền kinh tế lớn nhất thế giới tính theo GDP danh nghĩa, một quân đội khiến phim bom tàn trông giống như vở kịch của trường học, và một hệ thống chính trị có tầm ảnh hưởng trong các tổ chức quốc tế như Liên Hợp Quốc. Nhưng thế giới đang thay đổi, sự trỗi dậy của Trung Quốc, sự hồi sinh của Nga và các liên minh toàn cầu đang phát triển khiến nhiều người đặt câu hỏi liệu Hoa Kỳ có còn đứng một mình trên đỉnh cao. Đồng đô la Mỹ vẫn là đồng tiền dự trữ của thế giới, nhưng sự thống trị của nó đang bị thách thức. Văn hóa Mỹ, từ phim Hollywood đến các công ty khởi nghiệp ở thung lũng Silicon, vẫn giữ được sức hút toàn cầu, nhưng đang phải đối mặt với sự cạnh tranh gay gắt từ K-pop, Bollywood và các điều nhảy TikTok. Nhắc đến các cường quốc đang lên, chúng ta hãy nói về Trung Quốc. Trong vài thập kỷ qua, Trung Quốc đã trải qua một cuộc chuyển đổi kinh tế đáng kinh ngạc. Từ một xã hội chủ yếu là nông nghiệp trở thành nền kinh tế lớn thứ hai thế giới, sự trỗi dậy của Trung Quốc được thúc đẩy bởi chủ nghĩa tư bản do nhà nước lãnh đạo, lực lượng lao động khổng lồ và sự chăm chỉ. Nhưng tham vọng của Trung Quốc không dừng lại ở sự thống trị kinh tế. Họ đang đầu tư mạnh vào quân đội, hiện đại hóa lực lượng vũ trang với tốc độ đáng báo động đối với một số nước láng giềng. Ảnh hưởng ngày càng tăng của Trung Quốc trong các tổ chức quốc tế và sáng kiến vành đai và con đường của họ tìm cách kết nối châu Á, châu Âu và châu Phi thông qua các dự án cơ sở hạ tầng. Bất chấp những thách thức như lo ngại về nhân quyền và suy thoái môi trường, ảnh hưởng của Trung Quốc sẽ chỉ tăng lên trong những năm tới. Từ cường quốc kinh tế Trung Quốc, chúng ta chuyển sang một quốc gia được biết đến nhiều hơn với sức mạnh quân sự Nga. Sau sự sụp đổ của Liên Xô, Nga đã trải qua một giai đoạn điều chỉnh, nhưng dưới thời Vladimir Putin, Nga đã tái khẳng định mình là một thế lực trên trường quốc tế. Nga sở hữu kho vũ khí hạt nhân lớn nhất thế giới, một lực lượng quân sự đáng gờm và tài năng về điều động địa chính trị. Họ cũng có nguồn tài nguyên thiên nhiên rộng lớn, từ dầu mỏ và khí đốt đến kim cương và gỗ, mang lại cho họ đòn bẩy đáng kể trên thị trường toàn cầu. Tuy nhiên, nền kinh tế của Nga không hẳn là một mô hình đa dạng hóa hay đổi mới, và việc phụ thuộc vào xuất khẩu năng lượng khiến họ dễ bị tổn thương trước biến động giá toàn cầu. Bất chấp các lệnh trừng phạt quốc tế và sự cô lập ngoại giao, Nga vẫn là một nhân tố quan trọng trong các vấn đề toàn cầu, đặc biệt là ở Đông Âu và Trung Á. Từ vùng đồng bằng băng giá của Nga, chúng ta di chuyển đến trung tâm châu Âu Đức. Đức có thể không có sức mạnh quân sự như một số quốc gia khác trong danh sách này, nhưng đừng để điều đó đánh lừa bạn. Đức là một cường quốc kinh tế, nền kinh tế lớn thứ tư trên thế giới, và là nhà lãnh đạo không thể tranh cãi của Liên minh châu Âu. Ô tô Đức, kỹ thuật Đức, hiệu quả Đức, tất cả đều là những lời sáo rộng vì một lý do. Đức là quốc gia dẫn đầu toàn cầu về sản xuất, công nghệ và đổi mới. Họ cũng là một nước xuất khẩu lớn, có nghĩa là vận may kinh tế của họ gắn liền với sức khỏe của nền kinh tế toàn cầu. Là nền kinh tế lớn nhất của EU, tiếng nói của Đức có trọng lượng rất lớn trong việc định hình chính sách của EU về mọi thứ, từ thương mại đến nhập cư. Mặc dù Đức có thể không phô trương sức mạnh quân sự của mình, nhưng chắc chắn đó là một lực lượng đáng gờm trên trường quốc tế. Từ đầu tàu kinh tế của Đức, chúng ta vượt qua eo biển Manche đến Vương quốc Anh. Vương quốc Anh có thể là một quốc đảo nhỏ, nhưng nó có một lịch sử lâu dài về việc vượt qua trọng lượng của mình trên trường thế giới. Từ thời đế quốc Anh cho đến vai trò hiện tại là thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Vương quốc Anh luôn là một nhân tố quan trọng trong các vấn đề toàn cầu. Vương quốc Anh vẫn duy trì ảnh hưởng đáng kể trên toàn cầu với quân đội đẳng cấp thế giới, khu vực tài chính phát triển mạnh và tầm ảnh hưởng văn hóa vượt xa biên giới của họ. Bất chấp những thách thức như Brexit, Vương quốc Anh là một quốc gia có lịch sử lâu dài và tự hào, và nó sẽ không sớm bị lãng quên. Từ những sanh đường lịch sử của Vương quốc Anh, chúng ta bay đến xứ sở kim chi Hàn Quốc. Khi nghĩ về Hàn Quốc, bạn có thể nghĩ đến K-pop, kim chi và những bộ phim truyền hình Hàn Quốc siêu hấp dẫn, và bạn đã không sai. Hàn Quốc đã trở thành một cường quốc văn hóa toàn cầu, với âm nhạc, phim ảnh và chương trình truyền hình thu hút khán giả trên toàn thế giới. Nhưng Hàn Quốc không chỉ là Hallyu, nó cũng là một cường quốc công nghệ và kinh tế, nơi có những gã khổng lồ toàn cầu như Samsung, Hyundai và LG. Hàn Quốc đã chuyển mình từ một quốc gia bị tàn phá bởi chiến tranh thành quốc gia dẫn đầu toàn cầu về công nghệ, đổi mới và ngoại giao.
Họ đã chứng minh rằng một quốc gia có thể vừa là người tạo xu hướng văn hóa, vừa là một nhân tố quan trọng trên trường thế giới. Từ những con phố nhộn nhịp của Seoul, chúng ta đến với kinh đô ánh sáng Paris, Pháp. Pháp, vùng đất của rượu vang hào hạng, thời trang và một je ne sais quoi nhất định. Nhưng Pháp không chỉ là một gương mặt xinh đẹp, đó cũng là một quốc gia có lịch sử lâu dài và nhiều câu chuyện, một nền văn hóa phong phú và tầm ảnh hưởng toàn cầu vượt xa biên giới của nó. Pháp là thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, một cường quốc hạt nhân và là nhân tố quan trọng trong NATO. Họ có một quân đội hùng mạnh, một nền kinh tế phát triển mạnh và một ảnh hưởng văn hóa khó có thể nói quá. Bất chấp những thách thức như trì trệ kinh tế và bất ổn xã hội, Pháp là một quốc gia biết cách tạo dấu ấn trên trường thế giới. Từ những con phố lãng mạn của Paris, chúng ta hành trình về phía đông đến đất nước mặt trời mọc Nhật Bản. Nhật Bản là một quốc gia có những mâu thuẫn thú vị, đó là nơi mà truyền thống cổ xưa cùng tồn tại với công nghệ tương lai. Nhật Bản là một cường quốc kinh tế, nền kinh tế lớn thứ 3 thế giới và là quốc gia dẫn đầu toàn cầu về công nghệ, đổi mới và sản xuất. Từ ô tô và đồ điện tử đến trò chơi điện tử và anime, Nhật Bản có sở trường tạo ra những thứ mà mọi người trên khắp thế giới muốn mua. Nhật Bản cũng là một quốc gia có nền văn hóa phong phú, lịch sử hấp dẫn và quan điểm độc đáo về thế giới. Bất chấp những thách thức như dân số già, Nhật Bản vẫn là một nhân tố quan trọng và có ảnh hưởng trên trường thế giới. Từ những con phố rực rỡ ánh đèn neon của Tokyo, chúng ta đến với những sa mạc lấp lánh của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. UAE là một quốc gia tương đối mới trên trường quốc tế, nhưng họ chắc chắn đã tạo nên tiếng vang. Từ những tòa nhà chọc trời cao chót vót của Dubai đến những cung điện sang trọng của Abu Dhabi, UAE đồng nghĩa với sự giàu có, xa xỉ và tham vọng. UAE đã nhanh chóng chuyển mình từ một vùng nước yên ả thành một trung tâm toàn cầu về tài chính, du lịch và thương mại. Họ có một vị trí chiến lược ở ngã tư đường của châu Âu, châu Á và châu Phi, và họ đang tận dụng tối đa điều đó. UAE cũng là một nhân tố quan trọng trong thị trường năng lượng toàn cầu, với trữ lượng dầu mỏ và khí đốt khổng lồ. Họ đang đầu tư mạnh vào năng lượng tái tạo, công nghệ và đổi mới, hướng tới một tương lai vượt ra ngoài nhiên liệu hóa thạch. Từ sa mạc của UAE, chúng ta dừng chân cuối cùng ở Trung Đông Israel. Israel là một quốc gia nhỏ, có diện tích bằng New Jersey, nhưng nó có tác động rất lớn đến trường thế giới. Israel là một cường quốc công nghệ, được biết đến với các công ty khởi nghiệp tiên tiến, các trường đại học đẳng cấp thế giới và tinh thần đổi mới. Đó cũng là một cường quốc quân sự lớn, với một đội quân được đào tạo bài bản và trang bị tốt. Israel là một quốc gia của những mâu thuẫn, nơi lịch sử cổ đại va chạm với công nghệ hiện đại, và nơi tinh thần đổi mới phát triển mạnh mẽ cùng với ý thức sâu sắc về truyền thống. Đó là một quốc gia luôn phát triển, luôn thử thách bản thân và luôn tạo dấu ấn trên thế giới. Vậy là chúng ta đã có một chuyện tham quan nhanh top 10 quốc gia hùng mạnh nhất thế giới. Chúng ta đã thấy những người khổng lồ kinh tế, siêu cường quân sự và những người tạo xu hướng văn hóa. Nhưng nếu có một điều chúng ta đã học được, thì đó là cán cân quyền lực toàn cầu liên tục thay đổi. Những nhân tố mới đang nổi lên, các liên minh cũ đang bị thử thách và chính định nghĩa về quyền lực đang phát triển. Thế giới đang ngày càng trở nên đa cục, không một quốc gia nào nắm giữ tất cả các quân bài. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu bạn thích video này, đừng quên like, chia sẻ và đăng ký để biết thêm nội dung sâu sắc.